Hiền bảo là dây chuyền này có thể phát sáng nhưng mà khách không tin. Đúng là nhìn ở ngoài cũng khó tin thật, nhưng mà nó có sáng. Thật ra là bên trong mặt dây chuyền này có bột dạ quang, nên khi ở trong môi trường đủ ánh sáng, bột dạ quang sẽ hấp thụ ánh sáng. Nó có thể là ánh sáng mặt trời hoặc là đèn. Rồi đến khi vào môi trường tối, mọi người sẽ thấy là nó có thể phát sáng. Ánh sáng của nó nhẹ nhàng giống như phép thuật trong những bộ phim hoạt hình ngày bé vậy đó. Pháo hoa luôn xuất hiện trong những khoảnh khắc đặc biệt như giao thừa này, lễ cưới, sinh nhật, lễ khai trương. Vì thế nên dây chuyền pháo hoa tượng trưng cho niềm vui, khởi đầu may mắn và những cột mốc đáng nhớ trong đời. Đa số những vị khách của nhà Hiền khi mua dây chuyền pháo hoa là để làm quà tặng, có lẽ muốn nó trở thành một minh chứng cho một điều tốt đẹp nào đó trong cuộc đời này.